Rồi mình chào cả nhà nha. Đây mình lội xuống đây mình vét cái đáy ao coi cả nhà ơi. Ao này hồi trước người ta nuôi cá sạc bổi. Sình quá trời sình luôn cả nhà. Giờ đất gì đắng là mình lấy đất dùng cái gốc đắng nha cả nhà. Nó giờ đất này đó là mình bỏ đó giờ về cái hố đó, cái hố đằng ngay đó đó cả nhà, lấp cái hố đó. Cái này mình đi 3 tấm dĩ với 6 khúc dừa cả nhà. Thank you.